Chào mừng các bạn đến với kênh Vi Diệu Channel. Bạn nghĩ sao về một thành phố dưới đáy biển? Xem trong các bộ phim viễn tưởng thì cứ ngỡ như là một sáng tác kinh điển của một đạo diễn, nhà biên kịch tài ba đã tạo nên một câu chuyện huyền thoại. Những kỳ quan khoa học này không chỉ là huyền thoại đâu, mà chúng thực sự tồn tại đấy. Ngày nay bị chôn vùi dưới đáy biển, những địa điểm này còn là những kho báu thực sự dưới nước. Cứ vài năm, các nhà khoa học lại phát hiện ra một vài di tích lịch sử bị chìm sâu. Dưới đây là 7 thành phố được khám phá, nổi tiếng, kể về di tích cổ, huyền thoại hùng hồn. Chúng ta cùng nhau tìm hiểu ngay nhé. Số 1. Thành phố Sư Tử, Xicheng, Trung Quốc. Nằm ở phía nam Thượng Hải, thành phố Sư Tử, Xicheng, Trung Quốc trong tỉnh Quan Thại từng có khoảng 290.000 cư dân sinh sống trong hơn một thiên niên kỷ. Thành phố này chắc chắn là thành phố chìm nổi tiếng nhất ở Trung Quốc. Việc tạo ra hồ Huangzhou năm 1959 để đáp ứng nhu cầu thủy điện của người dân trong vùng. Tuy nhiên, thành phố đã hoàn toàn bị ngập và nhấn chìm bởi chính cái hồ đó. Ngày nay nó đã được bị chôn vùi dưới nước sâu khoảng 30 đến 40 mét, được xây dựng từ thời nhà Hán và nhà Đường, tức là vào năm 25 đến năm 200 trước công nguyên. Xicheng đã được bảo tồn hoàn hảo với những công trình kiến trúc đến nay vẫn còn nguyên vẹn. Một niềm vui ấn tượng mãn nhãn cho đôi mắt của những nhà khám phá. Vào thế kỷ thứ 7, thành phố này còn là một trung tâm kinh tế và văn hóa lớn. Số 2. Thành phố La Mã cổ đại, Paris, Ý. Khu nghỉ mát bên bờ biển của La Mã cổ đại ngày nay chủ yếu nằm ở dưới nước. Nó đã bị nhấn chìm do sạt lở đất và có nguồn gốc từ núi lửa. Nhưng ai tìm cách lặn gần bờ biển Vị Nam Bơ chắc chắn sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng vô số sự giàu có của thành phố La Mã cổ đại. Di tích khảo cổ của thời đó, chẳng hạn như bức tượng từ thế kỷ thứ 1 trước công nguyên, đồ khảm hoặc đơn giản là những đồ vật hàng ngày nằm rải rác ở dưới đáy biển Nevaporten. Ngoài ra, nền móng của thành phố vẫn có thể được nhìn thấy qua một làn nước cực kỳ trong. Một cảnh tượng mãn nhãn chứa đầy những câu chuyện và kho báu chưa được khám phá hết. Số 3. Thành phố tội lỗi, Port Royal, Jamaica. Port Royal là một trung tâm thương mại nhộn nhịp của vùng biển Caribbean, đồng thời là trụ sở chính của chính quyền Anh. Jamaica được xây dựng từ năm 1518 với 4 pháo đài xung quanh và 2.000 tòa nhà. Port Royal là một trong những thành phố tội lỗi nổi tiếng nhất thế giới, với những cuộc hoan loạn thâu đêm suốt sáng, và trở thành thành phố chìm sâu dưới đáy biển do một trận động đất vào năm 1692, khiến thành phố càng sầm uất này bị sóng thần nuốt chửng trong lòng biển, với khoảng 2.000 người chết. Giờ đây, khi lặn ở độ sâu 12 mét, chiêm ngưỡng những công trình gợi nên những vẻ đẹp của quá khứ, du khách có thể gặp nhiều những chuyên gia nghiên cứu vẫn đang cố gắng tìm kiếm từng ngày những bí ẩn còn sót lại của Port Royal. Nếu may mắn, thậm chí bạn có thể tìm thấy các kho báu rải rác của hải tặc khi đến đây. Số 4. Kim tự tháp Yonaguni-jima, Nhật Bản. Nằm tại quần đảo Ryukyu, Nhật Bản, các kim tự tháp Yonaguni-jima đã có từ 10.000 năm trước thời kỳ Kỷ Băng Hà trước công nguyên. Đến nay, người ta vẫn chưa xác định được đây là thành quả sáng tạo do con người hay thiên nhiên. Nguồn gốc của thành cổ chìm dưới biển này vẫn còn là một ẩn số. Năm 1985, Kihachizo Asatake là một nhà tổ chức lặn biển du lịch quyết định tìm kiếm sự thật xung quanh những lời bàn tán của cư dân địa phương về một cung điện chìm sâu dưới đáy biển. Tại Yonaguni, anh đã tìm thấy nhiều tảng sa thạch dài 75 m, cao 25 m, nằm ở độ sâu 10 m. Cách bờ biển khoảng 40 km, có hình dạng rất giống với kim tự tháp của thổ dân châu Mỹ hay những công trình kim tự tháp, đền thờ tại vùng Babylon. Thành cổ chìm dưới đáy biển được cho là tàn tích của một nền văn minh cổ xưa từ thời đại đồ đá, khi mà con người vẫn còn sử dụng các dụng cụ bằng đá, dùng chữ tượng hình, nằm ở độ sâu 10 m. Khi lặn xuống tham quan, bạn sẽ gặp những khối đá được điêu khắc với những bậc thang có góc cạnh vuông vức. Nhìn từ trên cao, Yonaguni được ví như một phần móng của những kim tự tháp ở Ai Cập. Số 5. Dwarka, Ấn Độ. Thành cổ chìm sâu dưới đáy biển Dwarka được xem là quê hương của các thần Krishna, thần thân thứ 8 của thần Vishnu. Gần 70.000 cung điện bằng vàng, bạc, đá quý và các vật liệu xây dựng quý giá khác. Tàn tích về vùng đất huyền thoại này được phát hiện vào năm 2000, chìm sâu dưới đáy đại dương ở phía Tây Ấn Độ. Giới khoa học cho rằng Dwarka đã bị chìm sâu dưới đáy biển sau một trận động đất dữ dội, bởi khu vực này nằm trong vùng nguy cơ có động đất cao. Các tàn tích rộng 9 km dọc bờ sông cổ đại vẫn còn là những tàn tích như cầu thang bị sập, nhiều nền móng nhà cửa, hệ thống nước, đường xá, các công cụ, đồ trang trí, mảnh vỡ đá quý, ngà voi, vân vân. Dwarka
được xem là một kho báu có giá trị khảo cổ nên luôn thu hút được giới nghiên cứu khám phá lịch sử, cuộc sống của người dân Dakota cổ xưa. Số 6. Thành phố chìm Banopechi, Hy Lạp. Bạn có thể nhìn thấy những ngôi nhà, những con đường lớn, cả một nghĩa trang còn khá nguyên vẹn của thành phố cảng thời đại đồ đồng. Banopechi thuộc Laconia, đông nam Hy Lạp. Thành cổ Banopechi từng là một trong những đô thị phồn vinh nhất của Địa Trung Hải. Được xây dựng theo lối kiến trúc hiện đại, gần như tương tự như ngày nay, được quy hoạch theo từng con đường, khu nhà ở riêng. Có những ngôi đền theo kiến trúc La Mã. Hiện tại, Banopechi là di sản văn hóa dưới nước được UNESCO Thế giới công nhận, do vậy công trình này được bảo vệ nghiêm ngặt theo đúng quy định. Hiện nay thành phố Bernaboni cũng được mở cửa đón khách du lịch tham quan, khám phá khu di tích thành cổ Banopechi của Hy Lạp. Số 7. Thành cổ chìm dưới đáy biển Atyhodot được biết đến là một phần của thành phố Alexandria của Ai Cập. Ngày nay, Atyhodot được các nhà khảo cổ học phát hiện vào năm 1998 sau những nghiên cứu về một phần của vùng đất bị chìm dưới đáy biển của thành phố Alexandria. Hơn 140 hiện vật thu thập từ các cuộc khai quật cho thấy một quá khứ huy hoàng của nền văn minh Ai Cập xưa. Các nhà khảo cổ học cho biết họ đã phát hiện mộ của Cleopat trong đền thờ Isis bị chìm cùng các công trình trên. Ngày nay khi lặn biển khám phá Atyhodot, bạn có thể dễ dàng tìm thấy các bức tượng đồng về những nhân vật cổ đại nổi tiếng cũng như các dấu tích lịch sử của cung điện Cleopat. Đền thờ Isis đều mang những giá trị lịch sử cao. Top 7 thành phố vĩ đại nhất dưới đáy biển được phát hiện đến đây là kết thúc. Vậy phải chăng nền văn minh hiện tại của chúng ta là nền văn minh vĩ đại nhất nhân loại từng chứng kiến, hay chỉ đơn thuần là một đỉnh cao nhỏ bé trong số rất nhiều đỉnh cao như vậy trong vòng tuần hoàn trải dài về thời quá khứ xa xôi? Câu trả lời có thể tìm thấy dưới đáy đại dương từ các khám phá nghiên cứu chuyên sâu của các nhà sử học trong thời gian sắp tới. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Ấn đăng ký kênh và ấn thích để khám phá thêm nhiều điều tuyệt vời khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.